Được biết đến là loại thực phẩm quen thuộc và bổ dưỡng cho mỗi gia đình với hàm lượng dinh dưỡng cao. Chúng được bày bán với rất nhiều loại trên thị trường từ bình dân cho đến loại cao cấp và hảo hạng. Để có thể thưởng thức được những miếng thịt đẳng cấp nhất thế giới, bạn có thể phải trả số tiền lên đến hàng ngàn đô la. Vậy bạn đã bao giờ tự hỏi loại thịt bò đắt nhất thế giới là gì chưa? Hôm nay hãy cùng kênh Nhất Thế Giới liệt kê top những loại thịt đắt đỏ nhất thế giới trong video này nhé. Nó chắc chắn sẽ thổi bay tâm trí của bạn đấy. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Vậy chính xác bò Wagyu là gì? Bản thân từ Wagyu trong tiếng Nhật có nghĩa là bò, nhưng điều đó không có nghĩa là tất cả bò ở Nhật Bản đều là Wagyu. Có 4 giống bò bản địa của Nhật Bản có cấu trúc di truyền để tạo ra màu vân mỡ đặc biệt khiến thịt bò Wagyu trở nên mềm và thơm ngon. Bò đen Nhật Bản, bò nâu Nhật Bản, bò sừng ngắn Nhật Bản và bò cụt sừng Nhật Bản. Để đủ điều kiện trở thành bò Wagyu, một con bò phải là mẫu bò thuần chủng của một trong 4 giống bò này, không được lai với các giống khác như bò Angus, loài bò điển hình của Mỹ, và không được nuôi bên ngoài Nhật Bản. Có lý do các loại thịt bò Wagyu Nhật Bản thường được gọi là thịt bò Rolls Royce. Đó là một loại thịt bò cực kỳ mọng nước, ngon ngọt và mềm mại với hương vị umami, mặn và ngọt. Umami có nghĩa là tinh hoa của vị ngon trong tiếng Nhật. Vị này thường được mô tả là vị ngon, vị ngọt thịt. Chính chất béo xen lẫn trong thịt đã tạo ra độ mềm và hương vị đặc biệt, tinh tế lẫn hàm lượng dinh dưỡng rất cao cho miếng thịt. Hơn nữa, nó còn mang đến những đặc tính có lợi bổ sung cho sức khỏe. Các chất có trong Wagyu có khả năng chống được ung thư và ngăn ngừa sự hình thành cholesterol. Điều gì khiến thịt bò Wagyu khác với thịt bò thông thường? Sự khác biệt chính là mỡ trong cơ, còn được gọi là mỡ cẩm thạch. Williams cho biết hầu hết thịt bò hảo hạng trên thị trường có khoảng 12 đến 13% chất béo. Thịt bò Wagyu từ bò F1, đợt lai đầu tiên, đạt tỷ lệ từ 20% trở lên. Khi bạn lấy thịt bò từ bò thuần chủng hoặc bò thuần chủng, bạn sẽ nhận được từ 30% đến 50% chất béo. Theo Williams, kết quả là hương vị đậm đà hơn các loại thịt bò khác. Thịt bò Wagyu Nhật Bản được đánh giá cao nhờ hương vị nổi tiếng. Hương vị, kết cấu và độ mềm độc đáo là sản phẩm của di truyền, chế độ ăn uống và môi trường nổi tiếng của Wagyu. Mặc dù loại thịt bò nổi tiếng thế giới này mang lại trải nghiệm ăn uống không giống bất kỳ loại thịt bò nào khác, nhưng nhiều người vẫn tò mò tại sao bò Wagyu Nhật Bản đích thực lại đắt đến vậy. Tại sao thịt bò Wagyu lại đắt đỏ và sang trọng đến vậy? Có rất nhiều yếu tố góp phần tạo nên điều gì khiến thịt bò Wagyu Nhật Bản đắt đỏ và ngon đến thế. 1. Đất đai hạn chế ở Nhật Bản. Một trong những lý do chính khiến thịt bò Wagyu có giá cao là do quỹ đất dành cho chăn nuôi bò ở Nhật Bản có hạn. Do vị trí địa lý của Nhật Bản, nhìn chung không có nhiều đất đai, các trang trại chăn nuôi của Nhật Bản sẽ có quy mô từ 10 đến 100 con gia súc. Do đó, bò Wagyu được nuôi ở một khu vực cụ thể và quỹ đất hạn chế, không thể đáp ứng số lượng lớn gia súc cần thiết để giảm chi phí. Điều này có nghĩa là nguồn cung bị hạn chế và bạn sẽ biết đấy giá sẽ bị đẩy lên rất cao. Ngoài ra, nó cũng cho phép tất cả bò Wagyu được chăm sóc và giám sát cẩn thận trực tiếp bởi những người nông dân đã cống hiến cả cuộc đời để nuôi dưỡng những con gia súc độc đáo này. 2. Giống bò độc đáo. Wagyu được làm từ 4 giống bò độc đáo và nơi duy nhất nuôi bò Wagyu đích thực là ở Nhật Bản. Giống bò này đã được phát triển kỹ lưỡng qua nhiều thế kỷ, tạo ra một sản phẩm chất lượng cao không có ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. 3. Thời gian cho ăn dài hơn. Bò Wagyu Nhật Bản cũng được cho ăn trong hơn 600 ngày, thường là 700 ngày, dài gấp 5 lần so với bò trung bình ở Mỹ theo chế độ ăn giàu năng lượng đặc biệt. Trong khi các chương trình thịt bò nội địa Mỹ sẽ chỉ cho bò ăn trong khoảng 120 ngày. Mặc dù thời gian cho ăn kéo dài này đòi hỏi nhiều thời gian và nguồn lực hơn đáng kể, nhưng điều này cho phép gia súc trưởng thành và hoàn toàn có đá cẩm thạch. Đây là một cách chăm sóc gia súc rất chuyên biệt và khác rất nhiều so với kỹ thuật chăn nuôi bình thường. Tất cả loại bò Wagyu được chăm sóc bởi những người nông dân tạo ra môi trường thích hợp, ít căng thẳng, mang lại lợi ích cho chúng. Mỗi số nhận dạng gia súc có thể được theo dõi tại đây. Bên cạnh đó, Trung tâm Chăn nuôi Quốc gia Nhật Bản cung cấp dịch vụ này để bảo vệ người tiêu dùng và doanh nghiệp khỏi các nhà cung cấp lừa đảo.
Danh tiếng của thịt bò Wagyu đã được xây dựng dựa trên hàng trăm năm chăn nuôi tỉ mỉ và các biện pháp nghiêm ngặt được thực hiện để bảo vệ tính xác thực của nó. Số ID gia súc duy nhất cho phép truy tìm mọi thứ theo đúng nghĩa đen. Người ta có thể truy tìm nhà phân phối, nhà nhập khẩu, nhà xuất khẩu, nhà máy chế biến, nơi chăn nuôi, giống, giới tính, ngày sinh, mẹ, cha và ông bà của từng con bò Wagyu. Điều này đảm bảo chất lượng và độ đồng nhất cao nhất. Đó là một lý do khác khiến thịt bò Wagyu đắt đến vậy. Giá thịt bò Wagyu đắt đến cỡ nào? Thịt bò Wagyu được biết đến là một trong những loại thịt bò đắt nhất thế giới hiện nay. Giá bán thịt bò Wagyu hạng A được chứng nhận có thể có giá lên tới 400 USD kg tương đương 9,2 triệu đồng. Và bản thân những chú bò Wagyu để lấy thịt bò Wagyu có thể được bán với giá lên tới 30.000 USD con trong cuộc đấu giá. Giá thịt bò Wagyu có đáng không? Thịt bò Wagyu là một trong những loại thịt đắt nhất thế giới và có một số yếu tố góp phần tạo nên giá thành cao của nó. Từ đất đai hạn chế và giống bò độc nhất ở Nhật Bản cho đến nguồn thức ăn nhỏ hơn và hạn ngạch nhập khẩu của Mỹ. Vì thế đó cũng là các lý do tại sao khiến thịt bò Wagyu đắt đỏ như vậy. Nhưng để trả lời câu hỏi này liệu Wagyu có xứng đáng với mức giá cao hay không thì đó là có. Wagyu không giống bất kỳ loại thịt bò nào khác mà bạn từng nếm thử. Sự khác biệt nằm ở lớp vân mỡ, được tạo ra từ các tế bào mỡ trong cơ, mọng nước và mềm đến khó tin. Cho dù bạn nướng, áp chảo hay nấu chậm, bạn sẽ ngạc nhiên về hương vị và mọng nước của nó. Bất cứ ai có thể đánh giá cao một miếng bít tết ngon chắc chắn sẽ thấy thịt bò Wagyu xứng đáng với giá tiền, với kết cấu tan chảy trong miệng và hương vị béo ngậy của bơ. Mỗi miếng thịt được đánh giá dựa trên hình thức bên ngoài, tỷ lệ mỡ và các đặc tính khác. Thang điểm từ A1 đến A5, trong đó A5 là chất lượng cao nhất. Điểm càng cao thì bạn càng có nhiều khả năng phải trả tiền cho nó. Cách nuôi bò Wagyu làm tăng sức bền thể chất của chúng, khiến các tế bào mỡ được phân bổ đều hơn trong cơ bắp. Đây chính xác là điều khiến Wagyu trở nên hồng hào và dịu dàng hơn nhiều. Trước khi có thể thu hoạch bò Wagyu, khối lượng của chúng phải có ít nhất 50% chất béo để phát triển các vân mỡ thích hợp. Bò cần một loại thức ăn đặc biệt có chất xơ và chất dinh dưỡng năng lượng cao trong tối đa 2 năm. Nông dân cũng phải duy trì điều kiện trang trại tuyệt vời để giữ mức độ căng thẳng ở mức thấp, vì lượng cortisol tràn vào có thể ảnh hưởng đến sản phẩm thịt cuối cùng. Thưởng thức món Wagyu Nhật Bản đích thực không chỉ là một bữa ăn đơn giản, thông thường. Wagyu đích thực rất được tôn trọng vì nó thực sự mở ra cánh cửa dẫn vào một thế giới và nền văn hóa mà nhiều người chưa từng biết đến. Vì vậy, nếu bạn muốn thưởng thức món bít tết ở mức tối đa có thể, Wagyu chắc chắn xứng đáng với mức giá bỏ ra. Con bò sản xuất thịt bò Wagyu có cuộc sống mà ngay cả con người cũng phải ghen tị. Chúng được nuông chiều từ ngày mới sinh ra để đảm bảo chúng sống không căng thẳng. Mức độ tiếng ồn được kiểm soát và họ luôn được tiếp cận nguồn cung cấp nước sạch ổn định. Bạn có thể đã nghe nói rằng những người nông dân chơi nhạc cổ điển cho đàn gia súc của họ, phục vụ bia và massage cho chúng. Những điều này hầu hết đều phóng đại, mặc dù hoàn toàn đúng khi các nhà lai tạo cố gắng cung cấp một môi trường giống như gen. Ở một số trang trại, bò được theo dõi và kiểm tra chặt chẽ thường xuyên 4 giờ một lần để đảm bảo chúng khỏe mạnh và vui vẻ. Bò thịt Wagyu cũng được cung cấp 3 bữa một ngày với những nguyên liệu đắt tiền phải nhập khẩu từ các nước khác, làm tăng thêm chi phí chung. Hơn nữa, tất cả những con bò Wagyu đều phải sống ở Nhật Bản và có rất ít đất để nuôi chúng. Ví dụ, thịt bò Kobe, một trong những loại bò Wagyu được săn lùng nhiều nhất, chỉ có thể được nuôi và giết mổ trong thành phố Kobe để được cấp chứng nhận. Đất chỉ có thể nuôi một số lượng bò nhất định và sản lượng có hạn. Do đó, khi nhu cầu tăng cao, bò Wagyu nguyên chất ngày càng trở thành thách thức đối với nhiều nhà cung cấp. Đã có thời vào những năm 1970, bò Wagyu có thể được mua từ Nhật Bản và gửi đến các nước khác để nhân giống. Nhưng hiện tại câu chuyện này không còn nữa. Khi mà Nhật Bản nhận ra rằng mình có một báu vật quốc gia thực sự, các quy định đã được đưa ra để cấm xuất khẩu động vật sống từ nước này. Để có được thịt bò Wagyu thuần chủng bên ngoài, Nhật Bản đòi hỏi phải xuất khẩu nó sau khi đã được giết thịt. Điều này càng làm tăng thêm chi phí tổng thể.
Một ví dụ điển hình là Mỹ có hạn ngạch nhập khẩu 200.000 kg thịt bò Wagyu mỗi năm và Mỹ áp thuế nhập khẩu 26,4% đối với toàn bộ thịt bò Wagyu của Nhật Bản. Bên cạnh đó, còn phải chịu chi phí vận chuyển để vận chuyển tất cả lượng thịt nặng ngon lành đó từ khắp Thái Bình Dương đến Hoa Kỳ. Tất cả những điều này đều làm tăng thêm giá thành của thịt bò Wagyu, khiến nó thậm chí còn đắt hơn bình thường. Tại Nhật Bản, thịt bò Kobe, thịt bò Matsusaka và thịt bò Omi thường được coi là bố già của thế giới Wagyu, không chỉ bởi chất lượng thịt đã được các chuyên gia ẩm thực kiểm chứng, được các đầu bếp khắp thế giới săn đón để sáng tạo nên những tuyệt tác trên bàn ăn, mà còn bởi những câu chuyện lịch sử về nguồn cội đầy cảm hứng. Kobe, thương hiệu thịt bò nổi tiếng nhất. Từ một lần phát hiện tình cờ của một người Anh, thịt bò Kobe đã trở thành huyền thoại ẩm thực. Anh này đã mua con bò vốn được sử dụng cho công việc đồng áng để chế biến món ăn và đã cảm nhận hương vị loại thịt tan trong miệng này tựa như một món quà từ thiên đường. Từ đó về sau, tàu thuyền nước ngoài vào cảng Kobe bắt đầu buôn bán các mặt hàng gia súc, thực phẩm, và trong đó có một loại thịt bò mà sau này được gọi là bò Kobe. Khi thịt bò trở nên phổ biến hơn, người ta bắt đầu thuê công nhân massage cho bò để cải thiện chất lượng thịt. Địa hình của các hòn đảo Nhật Bản khiến cho các vùng chăn nuôi ở Kobe bị cô lập. Các kỹ thuật nuôi dưỡng đặc biệt mang lại cho thịt bò Kobe có hương vị rất đặc trưng, không giống bất kỳ loại thịt bò nào trên thế giới. Trải qua gần 2 thế kỷ, thịt bò Kobe đã được khắc ghi trong lịch sử ẩm thực bởi hương vị thơm ngon đặc trưng. Thậm chí ngày nay, cũng như hơn 100 năm trước, những người nổi tiếng trên khắp thế giới vẫn ca ngợi thịt bò Kobe là một trong những đặc sản nhất định phải thử khi đến thăm Nhật Bản. Nhiều người không tiếc lời khen ngợi và cho rằng đây là một trải nghiệm vượt thời gian, có thể chạm tới đỉnh cao của ẩm thực thế giới chỉ qua một món ăn. Mỗi năm số lượng bò Kobe được xuất xưởng chỉ khoảng 5.000 con. Tỷ lệ vân mỡ hay còn gọi là chỉ số BMS phải trên mức 6. Chất lượng thịt sau khi chế biến phải đạt 4 đến 5 sao theo tiêu chuẩn, được gọi hạng A4, A5. Tinh tế nhất là khi chế biến teppanyaki, nhằm đảm bảo được nhiệt độ thống nhất trên toàn bề mặt, làm bốc hơi lượng nước dư thừa mà vẫn giữ lại được vị ngon tinh túy của nguyên liệu. Matsusaka, thương hiệu thịt bò thuần khiết nhất. Đây là thương hiệu bò được mệnh danh là thuần khiết nhất, được nuôi dưỡng và phát triển ở vùng Matsusaka, thuộc tỉnh Mi. Sau một năm, những con bò trinh nguyên được lựa chọn vào chế độ chăm sóc đặc biệt trong 900 ngày tiếp theo. Thực đơn dành cho bò Matsusaka vô cùng cầu kỳ, được thiết kế theo thể trạng của từng con bò, bao gồm các loại ngũ cốc giàu đạm, được uống bia để kích thích vị giác, được massage bằng rượu sake nóng và nghe nhạc giao hưởng để thư giãn, được tận hưởng không khí trong lành, mát mẻ, nguồn nước tinh khiết. Tất cả chỉ nhằm tạo nên những lát thịt có kết cấu vân mỡ đẹp như tác phẩm nghệ thuật, mềm mịn đến mức có thể sắn được bằng đũa, tan chảy trong miệng, cùng mùi thơm quyến rũ đặc trưng. Trung bình mỗi năm, chỉ có khoảng 2.500 bò Matsusaka đến với các hệ thống phân phối hay nhà hàng tại Nhật và chỉ đến một vài quốc gia, trong đó có nhà hàng Ibuki tại Việt Nam. Matsusaka cũng là thương hiệu bò duy nhất được đem đi đấu giá và đã từng có con bò được gõ búa với giá lên đến 500.000 đô la Mỹ. Omi, thương hiệu thịt bò lâu đời nhất. Trong số các loại Wagyu thì thịt bò Omi có lịch sử lâu đời nhất. Được phát hiện lần đầu cách đây hơn 400 năm trước, trong một lần vị thương nhân nọ thể hiện lòng hiếu khách với chiến binh Toyotomi Hideyoshi. Vào thời Edo, thịt bò Omi có giá trị vô cùng lớn và chỉ chọn làm quà biếu tặng cho các shogun vào năm 1590. Ngoài ra, Omi còn được ướp trong miso để tạo thành một loại thuốc quý Henbongan dành cho samurai và giới quý tộc. Và dân thường bắt đầu biết đến Omi sau khi đất nước mở cửa trở lại vào thời Minh Trị. Thịt bò Omi đến từ hồ Biwa ở vùng Omi, tỉnh Shiga với khí hậu trong lành và môi trường thoáng mát. Cái tên bò Omi được sử dụng lần đầu tiên vào khoảng năm 1890, sau khi ga tàu ở Omi hoạt động, người ta vận chuyển thịt bò Wagyu từ đây đến cảng Kobe. Bò Omi cũng đã trải qua thời kỳ biến động của lịch sử. Đó là vào những năm giữa thế kỷ 19, nhà nước có lệnh cấm nuôi và giết mổ gia súc để ăn bởi lý do tôn giáo. Thời điểm đó, bò chỉ để phụ người nông dân làm việc đồng áng. Tuy nhiên, đã có vài người nông dân ở Omi nuôi Wagyu để làm thịt và làm nên món ăn vô cùng ngon miệng trong đời sống dân gian. Với bề dày lịch sử,
Tuổi đời của bò Omi cũng tương đương với thời gian phát triển của Nhật Bản. Trải qua nhiều cột mốc thăng trầm, bò Omi được các bậc thầy về thịt đặt cho một chức danh Rolls Royce của làng thịt bò. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.